là Vita đây. Mình đang ở đó chính là cột cờ Lũng Cú, điểm cực bắc của Tổ quốc. Mọi người cùng khám phá với mình nhé. Go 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 go. Đến với Hà Giang, bạn không nên bỏ qua cột cờ Lũng Cú, nơi địa đầu Tổ quốc. Từ lâu nơi đây đã trở thành hình ảnh thiêng liêng trong lòng mỗi người con đất Việt. Là một cột cờ quốc gia nằm ở đỉnh Lũng Cú, hay còn gọi là đỉnh núi Gòn, có độ cao khoảng 1.470 m so với mực nước biển, thuộc xã Lũng Cú, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, điểm cực bắc của Tổ quốc. Cột cờ Lũng Cú có lịch sử từ rất lâu đời. Đầu tiên nhà mình sẽ đứng chờ ở trạm xe điện đưa du khách đến chân của cột cờ Lũng Cú. Từ đây bạn phải chinh phục 389 bậc thang để đến với cột cờ Lũng Cú. Cột cờ Lũng Cú nằm trên đỉnh núi Rồng, người ta còn gọi là Long Sơn. Theo tiếng của người Hờ Mông thì Lũng Cú có nghĩa là Long Cư, tức là nơi gần cư ngụ. Có một truyền thuyết khác mà theo người dân nơi đây là Lũng Cú gắn liền với sự tích về Quang Trung. Sau khi Đại Thắng Quân xâm lược phương Bắc, ông đã cho đặt một chiếc trống đồng rất lớn tại Lũng Cú, và cứ mỗi canh giờ trống lại được giống lên 3 hồi ầm vang. Xa đến bên kia biên giới cũng nghe được. Tên Lũng Cú ra đời từ truyền thuyết ấy. Lũng Cú còn có nghĩa là Long Cửa, tức trống của vua. Truyền thuyết đẹp và ý nghĩa về mảnh đất của nước ta, về niềm tự hào sắc cờ tung bay trên mảnh đất hòa bình. Cột cờ ngày hôm nay ta thấy mới được xây dựng lại và khánh thành năm 2010. Cột cờ đầu tiên xây dựng thì có kể từ ngàn năm trước, ấy là vào thời Lý Thường Kiệt. Khi đó cột cờ mới chỉ được làm bằng cây sa mộc đơn giản. Tới năm 1887, thời Pháp thuộc, cột cờ được xây dựng lại vững chắc kiên cố hơn. Sau đó qua các năm cột được trùng tu, xây dựng càng ngày càng kỹ hơn, cẩn thận chu đáo hơn. Trên con đường dẫn lên cột cờ, bạn vừa phải chinh phục 389 bậc đá, vừa ngỡ ngàng trước bức tranh thiên nhiên ngoại mục, toàn cảnh cao nguyên đá Đồng Văn trùng điệp như một kiệt tác của tạo hóa, nhưng vẫn là một mạc như ẩn như hiện. Phía xa hải cẩu hoàng cong cong hình chữ M lấp ló dưới màn sương trắng và những ruộng bậc thang uốn lượn. Mỗi bậc thang tiến về đỉnh cột cờ mang nhiều cảm xúc khác nhau, càng lên cao cảnh quan xung quanh trở nên huyền ảo. Từ trên cao nhìn xuống, du khách có thể thoải thê ngắm nhìn núi non trùng điệp, hùng vĩ nơi địa đầu Tổ quốc. Tại đây bạn sẽ không khỏi ngỡ ngàng trước vẻ đẹp, tự như một bức tranh thủy mặc khổng lồ của vùng đất này. Xen lẫn cảnh đẹp kỳ vĩ ấy là những nếp nhà trình tường, những mái ngói âm dương cổ kính.
từ phía dưới lên, cột cờ lũng cú sừng sững trên đỉnh núi gồng, lá cờ đỏ sao vàng tung bay trong gió đầy kiêu hãnh. Vừa là di tích lịch sử, vừa là điểm cực bắc, tổ quốc liên thiên hùng vĩ, nên trong nhiều năm qua, di tích cột cờ Lũng Cú là điểm đến thu hút nhiều du khách gần xa. Được dựng theo mô hình cột cờ Hà Nội, tuy nhiên kích thước nhỏ hơn, kiến trúc được thiết kế theo hình bát giác. Chân cột cờ gắn 8 tấm phù điêu đá xanh minh họa cho các giai đoạn thời kỳ lịch sử của đất nước và phong tục tập quán của nhân dân tỉnh Hà Giang. Phía trên có gắn tấm mặt trống đồng. Đó, nhà mình đi vào bên trong lòng cột cờ còn có một cầu thang xoắn ốc 140 bậc theo sắp lối đi hẹp, hắt ánh sáng qua ô cửa nhỏ, bạn nhớ bị hút lên cao theo. Đã trải qua những bậc thang cao thì cảm giác đứng trên cột cờ, cơn gió lộng từ trên đỉnh đầu, vòng trời mở rộng ra, cảnh vật xung quanh trong tầm mắt, lá cờ tung bay phấp phới sẽ làm bạn như vỡ òa cảm xúc thiêng liêng trong mình. Khi đến đây du lịch, bạn còn có cơ hội mang những lá cờ đỏ sao vàng của Tổ quốc ngày ngày tung bay trên nóc cột cờ về làm kỷ vật cho chuyến đi hành trình. Từ trên đỉnh cột cờ Lũng Cú, bạn sẽ thấy hai hồ nước phía dưới nằm gần đối xướng nhau, được người dân nơi đây ví như mắt rồng tạo thành bức họa độc đáo. Một bên là làng Lô Lô Chải, một bên là làng Thiền Tả. Nhà mình sẽ theo con đường đèo uốn lượn để đến check-in tại dốc Thảm Mã. Dốc Thảm Mã là con đường đèo uốn lượn nằm trên quốc lộ 4C chạy từ Hà Giang đến huyện Màu Vàng. Dốc Thảm Mã là một đoạn đèo có 9 khúc uốn lượn cực kỳ nổi tiếng ở Hà Giang. Đây là một cung đường quen thuộc cho những người trẻ yêu thích khám phá, thích chinh phục sự mạo hiểm và chiêm ngưỡng cảnh đẹp thiên nhiên hùng vĩ khi đến với mảnh đất địa đầu của Tổ quốc. Con dốc nổi tiếng này đưa du khách khi du lịch Hà Giang đến được với cửa ngõ đầu tiên trên mảnh đất Đồng Văn. Xã Phố Cáo cũng là một địa danh du lịch nổi tiếng trên khu vực cao nguyên đá.
đã được hiểu theo nghĩa đen là con dốc dùng để thẩm định sức ngựa. Tương truyền rằng xưa kia chính tại con dốc này người ta cho ngựa thồ hàng từ dưới trên dốc lên. Con ngựa nào mà lên đến đỉnh dốc vẫn còn khỏe là con ngựa tốt thì sẽ được người dân giữ lại nuôi. Những con ngựa nào đi hết dốc mà yếu thở không ra hơi thì đã có chảo thắng cố nơi những phiên chợ vùng cao đợi sẵn. Ngày nay con dốc này không còn được sử dụng làm nơi thẩm định sức ngựa nữa, mà là nơi thẩm định các tơ lái vững vàng của các vật thủ, của các bất tài khi lên với cao nguyên đá Đồng Văn. Giữa những treo leo hiểm trở của xứ Sở Đá là những sắc hoa đẹp đến nao lòng, hoa tam giác mạch mọc len lỏi dưới chân những núi đá tạo cho nơi đây một khung cảnh vừa hùng vĩ vừa thơ mộng. Đây cũng là địa điểm đẹp cho những bức ảnh của du khách khi đến với Hà Giang. Đặc biệt, dốc Thảm Mã còn được nhiều cặp đôi ưa xê dịch lựa chọn là nơi lưu lại những bức hình cưới để đời. Vẻ đẹp hùng vĩ của núi đồi, vẻ mềm mại của cung đường đèo uốn lượn thực sự là một địa điểm lý tưởng cho các cặp đôi trẻ lưu lại những thời khắc khó quên của cuộc đời. Nếu có dịp đi Hà Giang thì đừng quên check in cục cờ Lũng Cú và dốc Thảm Mã nha mọi người. Và cũng đừng quên like, share và subscribe cho mình nhé. Cảm ơn mọi người nhiều.